Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Mục Vân cùng Bảo Linh Nhi đang ở quầy thì Thiên Vũ công tử đến. Bảo Linh Nhi thấy thế liền nói, chính là Thiên Đan Tông đệ tử, Thiên Vũ công tử, hân hạnh. Thấy thế, Mục Vân ngạc nhiên vì chưa từng nghe đến. Bảo Linh Nhi nói rằng, ngươi đúng là cái gì cũng không biết. Thiên bảo các chúng ta cùng Thiên Đan Tông, Ôm Kim Lâu, Ám Ảnh các hợp tác tỉ mỉ, mà Thiên Đan Tông còn có rất nhiều vũ khí mạnh trong 3000 tiểu thế giới. Còn Vũ công tử chính là một vị thánh sư, Thiên Đan Tông nổi tiếng lâu đời, hắn đã chế luyện ra hạ phẩm thánh đan đệ nhất. Sau đó, Bảo Linh Nhi liền đi tới chào hỏi. Thiên Vũ lúc này khí chất đầy mình, phong độ nói, Bảo thiếu chủ, lần này Huyền Không Sơn chơi lớn như vậy, phụ thân của ngươi Bảo đại nhân nhất định sẽ cho ngươi chiếm đoạt một vị trí trên bảng mệnh đúng không? Bảo Linh Nhi liền bất đắc dĩ nói, bây giờ thực sự là đau đầu quá, đâu ai giống ngươi, đã có ở 100 vòng đầu tiên, không phải lo lắng. Nghe được lời này, Mục Vân ở đằng sau cười to. Thiên Vũ thấy vậy liền chào hỏi, vị này chính là cận vệ Mục Vân, trước đó không lâu được Bảo thiếu chủ chiêu mộ phải không? Hơn nữa nghe nói ngươi còn là người lấy mạng Hàn Thiên Vũ, đứng ở vị trí 297 thiên mệnh bảng nhỉ. Lời nói vừa dứt, toàn bộ ánh mắt trong quán trọ đều hướng tới Mục Vân kèm theo vẻ sợ hãi. Bây giờ Cửu Hàn Thiên Cung cùng Thánh Tước Môn đều ra giá 1 ức trung phẩm linh thạch với Mục Vân, mà Thiên Vũ hắn nói như vậy chẳng khác nào đạp đổ miếng ăn của mình. Lúc này, Bảo Linh Nhi vội vàng giải thích, Thiên Vũ công tử, vị này Mục Vân đúng là cận vệ của ta, nhưng không có quan hệ gì. Còn về phần xếp thứ 297 trên thiên mệnh bảng không phải là hắn đâu. Mục Vân cũng lên tiếng rằng, ha ha, đúng vậy, Thiên Vũ ngươi vẫn luôn như vậy, sớm muộn cũng sẽ mất mạng. Chỉ là trong lúc nói chuyện, ngoài quán trọ, một thân ảnh cười lớn tiếng bước vào. Nhìn thấy vậy, Bảo Linh Nhi cau mày nói, cái gì? Nhìn xem người kia chính là phó gia của Vô Kỵ Ma giáo. Mục Vân cũng chưa từng nghe qua cái tên này. Bảo Linh Nhi kể lại rằng nó nằm ở khu vực cốt lõi của 3000 tiểu thế giới, được thành lập bởi Vạn Quy lão cách đây 10.000 năm. Tuy nhiên, lão Vạn Quy đã biến mất và Vô Kỵ Ma giáo đang trong tình trạng nội chiến. Nhưng dù vậy, nó vẫn là ở trong 3000 tiểu thế giới, là một tồn tại không thể bỏ qua. Vạn Quy lão năm đó hắn rời khỏi 3000 tiểu thế giới, sau đó đúng là không biết đi đến nơi nào. Theo như hắn nói thì là bị người hãm hại, nhưng lại không cho biết người đấy là ai. Hơn nữa, đám người Tần Mộng Giao đã đến 3000 tiểu thế giới, theo lý mà nói, Vạn Quy hẳn là cũng ở đây, nhưng cho đến bây giờ bọn họ vẫn chưa nghe được tin tức gì về hắn. Sau đó, nhìn Ma Vô Tình một thân tóc dài, Bảo Linh Nhi hạ giọng nói, người kia là Ma Vô Tình, tự xưng Vô Tình công tử, xếp thứ 10 trên thiên mệnh bảng. Không biết Huyền Không Sơn làm cái gì, xem ra đệ tử toàn bộ 3000 đại thế giới trên thiên mệnh bảng lần này đều tới. Bảo Linh Nhi tiếp tục lên tiếng, ta còn muốn đánh bại một đệ tử trên thiên mệnh bảng, nhất định phải có tên trong danh sách mới có tư cách để tiến được vào di chỉ Cổ Long. Thấy vậy, Mục Vân liền đáp lại rằng, với thực lực của ngươi, đánh bại 100 đệ tử hẳn là không thành vấn đề. Đến đây là hết tập 331 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.